thế giới quanh ta nè. Đi đến tận cùng thế giới, vẫn thiếu một người. Thế giới này rộng lắm, rộng đến mức có những người dành cả đời để đi. Đi qua những thành phố chưa từng đặt chân, đi qua những con đường chưa từng biết tên, đi qua những vùng đất chỉ mới nhìn thấy trên bản đồ. Ai cũng tin rằng chỉ cần đi đủ xa thì sẽ quên được những điều từng làm mình đau. Chỉ cần thay đổi khung cảnh thì trái tim cũng sẽ thay đổi theo. Nhưng có những nỗi nhớ lại không nằm ở nơi chốn, mà nằm trong chính lòng người. Có người từng nói, thế giới này rộng lớn là thế, đi đến cùng trời cuối đất cũng không gặp được một người. Nhưng rồi lại nhận ra, thế giới này cũng nhỏ bé đến lạ, bởi gặp ai cũng thấy thấp thoáng bóng dáng người ấy. Không phải vì người giống nhau, mà vì trái tim vẫn chưa chịu quên. Con người rất lạ, khi còn ở bên nhau lại nghĩ rằng sẽ còn rất nhiều thời gian. Có thể gặp nhau vào ngày mai, có thể nói chuyện vào tuần sau, có thể nắm tay vào một dịp khác, có thể yêu thêm một chút nữa khi mọi thứ ổn hơn. Nhưng cuộc đời chưa bao giờ hứa ngày mai sẽ đến đúng như mong muốn. Có những cuộc chia tay không có cãi vã, không có phản bội, không có nước mắt ngay lúc ấy. Chỉ là một người bước tiếp, một người đứng lại. Rồi khoảng cách cứ lớn dần theo năm tháng, đến mức ngay cả ký ức cũng không biết nên bắt đầu từ đâu. Có người rời đi nhưng mang theo cả một mùa thanh xuân, để rồi sau này mỗi khi nhìn thấy màu áo trắng lại nhớ, mỗi khi nghe tiếng ve lại nhớ, mỗi khi mùi hoa sữa thoảng qua lại nhớ. Hóa ra con người không nhớ nhau bằng khuôn mặt, mà nhớ nhau bằng cảm xúc. Một bài hát có thể làm tim nhói lên chỉ vì ngày trước từng nghe cùng một người. Một quán cà phê có thể khiến bước chân chậm lại chỉ vì góc cửa sổ ấy từng có hai người ngồi. Một cơn mưa bất chợt có thể làm cả bầu trời trong lòng tối đi chỉ vì từng có một bàn tay che mưa năm cũ. Thời gian thật sự rất công bằng, nó lấy đi tuổi trẻ của tất cả mọi người, nhưng lại không lấy đi ký ức giống nhau. Có người chỉ mất vài tháng để quên, có người mất vài năm, cũng có người đi hết nửa đời vẫn không quên nổi một ánh mắt. Không phải vì yêu quá nhiều, mà vì chưa từng có cơ hội nói lời tạm biệt thật sự. Có những cuộc chia ly không ai nói câu kết thúc, không ai hứa sẽ gặp lại, cũng không ai nói sẽ chờ. Mọi thứ cứ im lặng rồi biến mất. Chính sự im lặng ấy lại khiến người ta nhớ lâu hơn tất cả. Có người hỏi, vì sao càng trưởng thành, con người càng dễ nhớ về quá khứ? Bởi hiện tại quá bận, tương lai quá xa. Chỉ có ký ức là nơi duy nhất không ai cướp được. Nơi ấy, mọi người vẫn còn trẻ, vẫn còn vô tư, vẫn còn yêu nhau bằng tất cả những gì mình có. Có những đêm không nhớ người ấy, chỉ nhớ phiên bản của chính mình khi ở cạnh người ấy. Một phiên bản biết cười nhiều hơn, biết chờ đợi, biết mong ngóng, biết hồi hộp chỉ vì một tin nhắn. Sau này vẫn gặp rất nhiều người. Có người tốt hơn, có người đẹp hơn, có người trưởng thành hơn. Nhưng kỳ lạ là không ai khiến trái tim rung lên giống ngày trước. Không phải vì họ không đủ tốt, mà vì trái tim đã từng dành vị trí đặc biệt ấy cho một người. Người ta thường bảo thời gian chữa lành mọi vết thương. Điều đó không sai, nhưng thời gian không làm ký ức biến mất. Nó chỉ dạy con người cách sống chung với ký ức. Ban đầu, mỗi lần nhớ đều đau. Sau đó, mỗi lần nhớ chỉ còn buồn. Rồi rất lâu sau, mỗi lần nhớ lại mỉm cười. Không phải vì đã hết yêu, mà vì đã chấp nhận có những người sinh ra không phải để đi cùng nhau đến cuối đời,
Họ chỉ xuất hiện để dạy nhau một điều gì đó rồi rời đi. Có người dạy cách yêu, có người dạy cách tha thứ, có người dạy cách trưởng thành. Cũng có người dạy rằng không phải mọi cuộc gặp gỡ đều có một kết thúc trọn vẹn. Có những chuyến tàu chỉ đi cùng một đoạn đường, nhưng hành khách trên chuyến tàu ấy lại nhớ nhau cả đời. Còn người vẫn luôn nghĩ, nếu ngày đấy nói thêm một câu, nếu hôm ấy giữ lại, nếu khi ấy can đảm hơn, thì kết quả có khác không? Nhưng cuộc đời không có chữ nếu, nó chỉ có hiện tại và những điều đã không thể quay lại. Có người từng nói, thứ đáng sợ nhất không phải là chia xa, mà là một ngày người mình từng xem là cả thế giới lại trở thành một cái tên rất lâu mới nhắc đến. Đau không nằm ở việc không gặp được, mà ở chỗ vẫn còn nhớ rất rõ, trong khi người kia có lẽ đã quên. Có những con phố đi ngang hàng trăm lần vẫn vô thức nhìn về phía cũ. Có những số điện thoại đã xóa từ lâu nhưng vẫn nhớ như thuộc lòng. Có những ngày sinh nhật không còn gửi lời chúc nhưng trong lòng vẫn nhớ. Có những mùa thu lá vẫn rơi như năm ấy, chỉ khác không còn người đi bên cạnh. Thế giới đúng là rất rộng, rộng đến mức hai người từng hứa sẽ cùng nhau đi hết thanh xuân, cuối cùng lại không biết đối phương đang sống ở thành phố nào, đang vui hay buồn, đã làm cha, làm mẹ hay vẫn còn một mình. Nhưng thế giới cũng thật nhỏ bé, nhỏ đến mức một nụ cười vô tình, một bóng lưng ngoài ga tàu, một giọng nói giữa đám đông, một mùi hương thoảng qua cũng đủ làm trái tim chệch đi một nhịp, để rồi lại tự cười vì biết đó không phải người ấy, chỉ là mình vẫn chưa học được cách thôi nhớ mình. Có lẽ mỗi người đều sẽ có một cái tên không còn xuất hiện trong cuộc sống, nhưng mãi mãi không biến mất khỏi ký ức. Không phải người yêu nhất, cũng chưa chắc là người ở bên lâu nhất, mà là người đã bước qua tuổi trẻ, để lại trong tim một khoảng trống không ai lấp đầy giống được. Rồi nhiều năm sau, khi tóc đã điểm bạc, khi cuộc sống đã đủ đầy, khi mọi nỗi buồn đều trở nên nhẹ hơn, có thể vẫn sẽ có một buổi chiều rất bình thường, ngồi bên khung cửa, nhìn nắng rơi qua hiên nhà, bỗng nhớ đến một người, không còn đau, không còn tiếc, chỉ thấy biết ơn vì đã từng có một người khiến cả tuổi trẻ biết thế nào là rung động, biết thế nào là chờ đợi, biết thế nào là nhớ một người đến mức đi hết một thế giới rộng lớn vẫn không gặp lại, nhưng chỉ cần nhìn vào đám đông lại thấy bóng dáng người ấy ở khắp mọi nơi. Có lẽ đó chính là điều kỳ lạ nhất của tình yêu. Người thật thì đã đi rất xa, nhưng ký ức về người ấy lại gần hơn bất cứ điều gì, đến mức chỉ cần khép mắt lại là cả một bầu trời thanh xuân lại lặng lẽ trở về như chưa từng rời xa. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.